thử sạc khác vẫn vào, sạc 03 này thử sạc mới vẫn không vào nữa mà chân bị gấy rồi nào. Đây, tiện cái chân sạc đây này, tháo ra thay thử cái chân sạc mới xem. Đây. Quá trình thay thì anh em tháo quay thực sim ra trước nhé. Tháo quay thực sim ra trước. Đấy. Anh em mang lấy móng tay chọc cái điểm mềm của điện thoại, nhất là cái chỗ khay sim này, chọc vào này. Đấy, ra rồi. Đây ra rồi thì anh em để sang một bên. Xong rồi anh em cái vít 4 cạnh em tháo ra. Đó. Tháo ra này. Thầy cái khác luôn. Đấy, cái này cứ đi. Thay chân sạc mới nào. Gắn socket sống vào. Socket ấn một bên trước xong vuốt từ dưới vuốt sang. Ok nhé. Vặn tạm hai cái ốc này dưới này để test xong rồi. Ok. Giờ cắm sạc thử xem vào pin ra. Cái sạc hết cứng, ok. Báo vào nhé. Đấy. Đây là bằng điện này. Củ sạc 5V đẩy ra là 1.1.9 mà vào nhanh anh em nhé. Thường nó chỉ 94 thôi nhưng mà vào như này là điện rất là ổn định. Ok. Hết pin sạc nguồn. 0% mà. Ok là xong. Xong rồi. Nó cũng lên 1% luôn rồi này. Xong. Lắp cái sim, lắp sim vào. Đây vào pin rồi anh em nhé. Hẹn anh em ở clip sau hay hối cho anh em nhé. Đây chân lỗi của nó này. Ok. Lên 2. Đấy, rất là nhanh.